cải tiến hơn những cái dòng phay đố thay dao nhanh. Nhưng như cái dòng hiện tại là em đang phay là cây đố T của Sơn Pha. Đấy, thì con này nó có thêm chức năng nó là cắt bụng. Đấy, là cho anh em đỡ phải khi mà phay con máy ra đỡ phải dùng tay hoặc là dùng máy cắt tay để cắt những cái đường gân bụng. Đấy, khi mà lưỡi phay là phay hết tới đoạn thanh nhôm này thì nó sẽ đi qua một cái lưỡi cắt nữa, thì lưỡi cắt nó sẽ cắt được cái bụng của cây đố T này để anh em dễ dàng ghép cái cữ khi mà cái cữ để chỉnh cái dao lên dao xuống, cái lưỡi cắt này lên xuống. Đấy, cữ cắt. Còn đây là cái cữ này là cữ để đưa cái thanh nhôm, khi mà đưa cái thanh nhôm vào ấy thì mình có thể chỉnh ra thành nông sâu của cái đầu dao nó cắn vào. Đấy, chỉnh hay là kể cả anh em thợ trong xưởng có thể căn chỉnh được hết. Con này rất dễ dàng khi mà căn chỉnh.